Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan khi nó đã bị thối như thế này. Các bạn đừng vội bỏ đi. Với cách làm đơn giản này, chúng ta sẽ hồi sinh được những cây hoa lan này rất nhanh và dễ. Lá đã bị nấm rất nhiều, và những chiếc lá này nên cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Nó đã làm cho những chiếc lá bị thối rất nhanh chóng. Và với phương pháp đơn giản và rất dễ này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Khi các bạn thấy phần cắt này nó vẫn còn trắng, thì chúng ta sẽ hồi sinh hoa lan rất dễ dàng. Tuy tất cả những chiếc rễ này đều đã bị hư do chất trồng rất ẩm ướt, các bạn cần phải bỏ hết những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và đây là nguyên nhân làm cho nấm phát triển rất nhiều. Chất trồng này nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Chúng ta sử dụng thì sử dụng với một lượng nhỏ. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ và hãy cắt bỏ những rễ hư, những rễ khô. Và hãy kiểm tra thật kỹ trước khi cắt bỏ những rễ này. Vì nếu các bạn làm còn sót lại một vài rễ trên đây thì sẽ ảnh hưởng đến quá trình hồi sinh của cây. Chúng ta chỉ giữ lại những rễ còn tốt và khỏe mạnh. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan khi chúng ta muốn hồi sinh thì các bạn cần phải làm cho thật sạch. Vì nếu còn sót lại vài rễ bị hư sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những cây hoa lan này. Sau đó hãy dùng khăn sạch và chúng ta sẽ lau khô lại. Khi các bạn làm cách này cũng sẽ hỗ trợ giúp cho cây được hồi sinh nhanh. Rễ còn rất khỏe và đây là điều kiện cần thiết để các bạn hồi sinh một cây hoa lan được phát triển nhanh. Các bạn sử dụng 1 lít nước đun sôi. Chúng ta sử dụng cà phê. Cà phê sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được kháng khuẩn khử trùng. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất tốt cho những cây hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Hãy dùng 1 thìa. Các bạn hãy đậy lại và chờ cho nước này nguội để những dưỡng chất sẽ được nhiều hơn. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn khuấy đều lên và sau đó hãy lọc vỏ cặn.
Và cây hoa lan này các bạn hãy cắt ngang đây. Và cành hoa này chúng ta sẽ giữ lại. Các bạn sẽ đặt vào đây như thế này. Sau đó hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh và cành hoa này cũng sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn được xanh và được khỏe mạnh hơn. Có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Những cây hoa lan sẽ có đề kháng khỏe mạnh hơn. Và nó là điều kiện tuyệt vời để giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển xanh và khỏe hơn. Chúng ta nên sử dụng vào buổi sáng. Các loại côn trùng như là nhện, riệp hoặc là bọ trĩ nó sẽ không còn trên những cây hoa lan này. Sau đó hãy tưới nó vào gốc của cây. Điều này sẽ khuyến khích các vi sinh vật có lợi phát triển và những cây hoa lan của chúng ta sẽ được phục hồi và phát triển rất tốt. Nó sẽ luôn được xanh và được khỏe mạnh hơn rất nhiều. Một giải pháp tuyệt vời. Phân bón hữu cơ sẽ giúp cho cây bền vững và phát triển rất nhanh theo thời gian. Sau đó các bạn lấy hoa lan ra. Và đến lúc này, hoa lan đã hấp thụ được dưỡng chất cần thiết có từ dinh dưỡng hữu cơ này được rất tốt. Các bạn cho sáp vào đây. Và cách làm này sẽ giúp cho phần này không thấm nước. Và khi chúng ta hồi sinh thì phần này sẽ không bị thối. Các bạn gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển lên ngay tại đây của cành hoa. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Cho rêu vào. Và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Các bạn sử dụng mút cắm hoa.
Sau đó các bạn sẽ ghim cành hoa lan vào đây và chúng ta sẽ đặt vào như thế này. Sử dụng nước lọc. Sau đó các bạn cho vào đây. Và cách làm này, mút cắm hoa sẽ được hút nước lên để giúp cho cành hoa này giữ ẩm. Đặt ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước ở đây là được. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại. Sau 5 ngày, các bạn tưới nước vào để giữ ẩm cho rễ và chất trồng. Ngày thường chúng ta chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước, đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó các bạn sẽ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và tùy vào giống hoa lan thì luôn có những cây rất nhanh và có những cây rất chậm. Nên khi các bạn sử dụng những phương pháp như thế này, chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn. Cây đã được phát triển rễ rất tốt và rất khỏe. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta nó được phát triển và được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Rất tuyệt vời cho những cây hoa lan như thế này. Và đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để cây được lớn và được phát triển tốt hơn. Còn đối với cây hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, nước luôn được duy trì ở đây và độ ẩm được duy trì tốt. Nó đã tạo điều kiện giúp cho những cây hoa lan nhỏ của chúng ta được hồi sinh. Cây nhỏ đã được phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Vì là nhánh hoa nên thường dinh dưỡng sẽ ít hơn so với phần gốc. Đây là điều hoàn toàn bình thường. Khi các bạn chăm sóc tốt thì nó sẽ được phát triển tốt hơn. Một trong những cách làm rất tuyệt vời. Và mình sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan này vào đây. Các bạn hãy nhớ thường xuyên kiểm tra nước ở đây. Và giai đoạn này các bạn sử dụng 500ml nước đun sôi. Và chúng ta sử dụng 1/2 thìa cà phê. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước cà phê đã nguội, và sau đó hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó hãy phun trực tiếp lên toàn cây hoa lan và nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được lớn nhanh và phát triển được rất tốt. Đậy những chiếc rễ này lại. Nó giúp cho bộ rễ được bảo vệ và hoa lan sẽ không bị thối. Và hãy để cây vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho cây được xanh tốt hơn. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất khỏe mạnh. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một trong những cách để giúp chúng ta có thể hồi sinh được hoa lan từ gốc cây. Luôn có những phụ đề và những cách chăm sóc hoa lan mình đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Rất tuyệt vời. Các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào để giúp cho rễ được giữ ẩm. Còn đối với cây hoa lan này, khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển trên cành hoa. Vì là cành hoa nên dinh dưỡng nhận ít hơn. Và cũng tùy thuộc vào giống hoa nên có những cây rất nhanh và những cây rất chậm. Các bạn hãy trồng lại cây hoa lan này để giúp cây phát triển nhanh ở môi trường bên ngoài. Một trong những phương pháp đơn giản mà ai cũng có thể dễ dàng làm được. Các bạn chỉ cần đặt ở những nơi có nhiệt độ ấm áp thì cây sẽ được phát triển rất nhanh. Hoa lan nhỏ các bạn nên dùng chậu nhỏ và hãy trồng lại bằng vỏ thông. Các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.